Xin chào các game thủ Liên Quân. Chắc hẳn các bạn đã rất quen thuộc với rất nhiều thuật ngữ được sử dụng khi chơi game Liên Quân Mobile, nhưng không phải ai cũng hiểu rõ ý nghĩa của các thuật ngữ này. Nào, chúng ta hãy cùng khám phá ý nghĩa của các thuật ngữ này nha. AD là viết tắt của Attack Damage. Cụm từ này có ý chỉ vị trí xạ thủ hay vị tướng chủ chốt trong trận đấu. Và khi đồng đội bạn dùng câu "tụi mình cần xạ thủ" thì điều này có nghĩa là đội bạn đang bị thiếu AD. Ngoài ra, AD đồng thời có nghĩa là sát thương vật lý. Việc trang bị công năng AD sẽ giúp tăng thêm sát thương vào đòn đánh tay của bạn. Tùy thuộc vào từng vị tướng, tính sát thương của các kỹ năng cũng sẽ tăng theo. AP, đây là thuật ngữ được dùng để ám chỉ các pháp sư. AP có nghĩa là Ability Power. Thông thường, AP sẽ là những người đi đường giữa. Không chỉ có vậy, AP cũng có nghĩa chỉ sát thương phép thuật. Tùy thuộc vào chất tướng, việc lên trang bị gia tăng AP, đồng thời sẽ giúp các kỹ năng của bạn tăng thêm sát thương. Tank nhằm ám chỉ các vị tướng đỡ đòn. Thông thường, đây là những người đi đường đơn ở hai cánh hoặc là những trợ thủ đi theo AD. Khi đồng đội bạn nói cần đỡ đòn, đây là lúc đội hình của bạn đang thiếu tank. Và các trang bị phòng thủ chính là đồ cần thiết cho vị tướng chống chịu trong thời điểm đó. SP Support là thuật ngữ được dùng để chỉ các vị tướng trợ thủ. Đây là những vị tướng thường đi cùng AD. Có rất nhiều tướng có khả năng chống chịu tốt cùng nhiều kỹ năng khống chế đỉnh cao, rất phù hợp với vai trò này. JG hay còn gọi là Jungle. Thuật ngữ này để ám chỉ người chơi giữ vai trò đi rừng. Thông thường, những người đi rừng sẽ dùng phép trừng trị để làm tăng tốc độ dọn quái. Trong Liên Quân Mobile, hầu hết mọi vị tướng đều có thể đi rừng. Nhiệm vụ chính của người đi rừng là tiêu diệt chướng ngại để hỗ trợ tìm kiếm lợi thế. Thuật ngữ Gank Team nhằm phản ánh việc một người chơi cần di chuyển để hỗ trợ đồng đội bằng cách tấn công vào đối phương. Mục đích chính của Gank là tìm kiếm điểm yếu của đối phương để hạ gục hoặc gây thiệt hại, nhằm ép địch thủ phải lùi về, qua đó lấy thêm lợi thế cho đồng đội. Lưu ý, Gank và gánh là hai thuật ngữ hoàn toàn khác nhau. Rất nhiều người chơi Liên Quân bị nhầm lẫn giữa hai từ này nên mới phát sinh ra những định nghĩa kiểu mới, ví dụ như là Gank Team là gì. Stun có nghĩa là gây choáng. Đây là một dạng khống chế cứng. Trong Liên Quân Mobile có rất nhiều vị tướng có kỹ năng này, điển hình như Van Halen hay Gildu. Slow có nghĩa là làm chậm, một dạng khống chế tốc độ di chuyển, ví dụ chiêu 1 của điêu thuyền, chiêu 2 của Violet. Farm là thuật ngữ để chỉ việc người chơi kiếm thêm các tài nguyên như vàng, kinh nghiệm từ lính hay các bãi quái rừng. Đôi lúc, người chơi hay viết thuật ngữ này là farm hay farm, nhưng về cơ bản, những từ này để ám chỉ chung mục đích như trên. Death Defense có nghĩa là phòng thủ. Trong game, thuật ngữ Death được sử dụng khi cả đội đang hướng về việc tập trung phòng thủ trụ hoặc nhà chính. Push trong game được viết tắt là P, có nghĩa là đẩy. Thuật ngữ này được dùng khi đội bạn đang hướng tới mục tiêu là phá hủy trụ. Nếu bạn thấy câu tập trung P trụ, có nghĩa là mục tiêu mà team bạn đang hướng tới là trụ của đối phương. AFK là viết tắt của Away from Keyboard, ám chỉ một hoặc nhiều người chơi nào đó trong team đã treo máy hoặc rời trận, không còn điều khiển nhân vật. Đây là vấn đề mà nhà phát hành luôn cố gắng giải quyết để tạo ra một môi trường chơi game văn minh. GG là câu nói cửa miệng của khá nhiều game thủ trong Liên Quân Mobile. Với nhiều người mới chơi thì hẳn nó thật là xoắn não. Vàng và số lượng đồ vượt trội so với những người chơi khác trong trận đấu. Trong một trận đấu có tính cạnh tranh cao, các vị trí sát thủ là những người chơi cần được giành nhất. Backdoor dùng để ám chỉ việc một hoặc nhiều người chơi trong đội không tập trung giao tranh mà chỉ hướng tới việc phá hủy các trụ công trình. Trong Liên Quân Mobile, đội hình dù có mạnh nhưng nếu không biết phân chia lực lượng hợp lý thì rất dễ bị đối phương lấn lướt bởi những pha backdoor. KDA một người chơi có KDA kém bị hạ gục quá nhiều nhưng lại chẳng hỗ trợ được gì cho team. Feeder có hai kiểu chính. Một là do kỹ năng kém hơn hẳn đối phương nên họ bị đè bẹp và lấn lướt.
Hai là người chơi này đã cố ý phá trận bằng cách liên tục để đối phương hạ gục với mục đích hỗ trợ cho đối thủ giành chiến thắng. Đối với trường hợp thứ hai, bạn có thể sử dụng chức năng tố cáo để những người chơi xấu như vậy phải nhận hình phạt thích đáng từ hệ thống. Kill Stealing có nghĩa là cướp mạng hàm ý không có tính đồng đội cao và ám chỉ những người chơi cá nhân. Chúng ta có một game thủ nổi tiếng ở vị trí lên rừng, đó là ADC của Team Flash. Tên của game thủ này giải thích ra có nghĩa là Attack Damage Carry, người gây sát thương chính, quan trọng của team. Carry là ám chỉ những người chơi là chìa khóa của team, những người cần được bảo vệ mọi lúc mọi nơi để họ sống lâu nhất có thể trong giao tranh. Những người chơi carry giỏi thì đặc điểm nổi bật nhất của họ là chọn vị trí rất tốt để tránh được sự ám sát đến từ team đối phương. Combat là từ có ý nghĩa chỉ những cuộc giao tranh tập thể trong trận đấu, thường sẽ là 5v5. Những cuộc giao tranh này thường có tác động rất lớn đến cục diện của trận đấu. Là quái vật lớn nhất trong bản đồ Liên Quân Mobile, thay thế cho kinh công ở những phiên bản trước, khi team ăn được tà thần suy ra, mỗi giây được hồi 1% máu kèm hơi uống hồi máu ở tế đàn nhanh hơn, thời gian duy trì là 90 giây. Người tiêu diệt tà thần có quyền được triệu hồi dòng tiên phong Monster. Last Hit ám chỉ đòn đánh cuối cùng kết liễu mục tiêu. Những game thủ có kỹ năng cao thường chú ý tới việc này vì nó sẽ mang tới lượng kinh nghiệm và lượng vàng tối ưu nhất. Là viết ngắn gọn của từ damage, là sát thương từ đòn đánh thường hoặc kỹ năng của vị tướng. Ultimate có nghĩa là cuối cùng. Thuật ngữ này trong game Liên Quân nói riêng hay những game thể loại MOBA khác ám chỉ chiêu thức cuối cùng của các vị tướng trong game. Thông thường, các chiêu thức cuối cùng là những chiêu thức quan trọng nhất, có sức mạnh lớn nhất và có thể thay đổi toàn bộ thế trận của cuộc giao tranh.